Xin chào quý vị và các bạn, mình là Vẽ Động Vật và hôm nay thì mình sẽ đem đến cho các bạn một video hết sức đặc biệt. Lần này mình sẽ không vẽ động vật mà mình sẽ vẽ một chiếc máy bay, và chiếc máy bay này rất là đặc biệt. Đối với bạn nào mà đam mê ngành hàng không hoặc đam mê về máy bay thì không thể không biết tới chiếc máy bay này. Đó chính là Antonov AN225, chiếc máy bay lớn nhất thế giới. Thì để vẽ được chiếc máy bay này thì trước hết là mình sẽ kẻ những cái ô kẻ này, và mình sử dụng một cái ảnh gốc của chiếc máy bay và mình vẽ. Việc làm đầu tiên của các bạn đó là đánh dấu những cái điểm đầu và điểm cuối giới hạn của cái khung hình của chúng ta. Sau đó các bạn vẽ 6 động cơ của máy bay là những hình tròn như kia, và các bạn bắt đầu nối những cái điểm mà lúc nãy chúng ta vừa đánh dấu lại. Các bạn sử dụng bằng tay để đánh dấu nhé. Lát nữa thì chúng ta sẽ vẫn sử dụng thước kẻ. Tuy nhiên thì ở giai đoạn này thì các bạn chỉ cần dùng tay thôi. Có một mẹo nhỏ dành cho các bạn, đó là khi các bạn vẽ những cái động cơ kia thì về cơ bản nó là những hình tròn nó bằng nhau. Khi mà vẽ hình tròn thì đối với bạn nào mà mới vẽ thì khá là run tay, nên là các bạn có thể dùng cái nắp bút hay là cái gì đấy để các bạn tỉ vào đấy để các bạn vẽ thì nó sẽ tròn hơn, đỡ phải sửa nhiều. Mình không khuyến khích các bạn sử dụng thước kẻ ở cái giai đoạn này. Tuy nhiên vì đây là chúng ta vẽ một cái thiết bị máy móc, nó là những cái chi tiết cơ khí nên nó có độ chính xác rất cao, nên bắt buộc lát nữa chúng ta phải dùng thước kẻ để chúng ta kẻ lại những cái đường thẳng, ví dụ như là cánh kia chẳng hạn. Cách đây không lâu thì mình có một video hướng dẫn về vẽ máy bay. Tuy nhiên thì cái video đấy mình hướng dẫn vẽ một cách đơn giản thôi. Để vẽ được chi tiết và để nó chân thực thì chúng ta phải tỉ mỉ hơn rất nhiều và phải sử dụng thước kẻ. AN225 thì có rất nhiều cái lốp để hạ cánh. Ở cái càng ở mũi kia thì nó sẽ có 2 cái càng đáp nhé. Còn 2 cái càng đáp phía sau nữa thì nó sẽ gồm 7 lốp mỗi một bên. Như các bạn đã biết thì đây là một chiếc máy bay lớn nhất trên thế giới và là biểu tượng của ngành công nghiệp hàng không của Liên Xô cũ. Tuy nhiên thì rất đáng tiếc là trong cái cuộc xung đột vũ trang giữa Nga và Ukraine kia thì chiếc máy bay này đã bị phá hủy. Chưa rõ là bên nào phá hủy, tuy nhiên đó là một điều hết sức đáng tiếc. Với cái mức độ hư hại nghiêm trọng như báo chí đã đề cập thì mình nghĩ là việc phục dựng lại chiếc máy bay này là điều không thể, bởi vì nó gần như hỏng hoàn toàn rồi. Và với cái mức chi phí mà người ta ước tính là lên tới khoảng 3 tỷ USD thì mình nghĩ là chẳng có ai dại gì mà đi phục hồi lại chiếc máy bay này cả. Thông thường đối với các loại máy bay dân dụng khác thì cái cánh này thì nó sẽ ở phía bên dưới. Tuy nhiên là đối với chiếc máy bay này thì nó lại ở phía bên trên so với thân của máy bay như này. Ở trên cánh máy bay thì nó sẽ có những cái phần đuôi máy bay nó trồi lên đến kia. Ở góc nhìn này thì chúng ta chỉ nhìn được cái phần đuôi nó như vậy. Ở đây thì mình đang sử dụng lại thước kẻ để mình kẻ lại cái đường thẳng ở cánh và những cái đường thẳng ở trên máy bay. Như vậy thì nó sẽ chuẩn xác hơn và nó sẽ đẹp hơn. Ở cái phần động cơ này thì các bạn chú ý là chúng ta sẽ vẽ nó nắn nót một chút nhé, nó tròn trịa một chút. Giờ thì chúng ta sẽ tẩy đi những cái phần thừa. Thì các bạn có thể thấy là sau khi tẩy đi thì nhìn những cái đường thẳng ấy nó rất thẳng và rất đẹp. Bình thường ở ngoài đời thì nó không thẳng như vậy mà nó hơi võng xuống một tí, bởi vì do trọng lực mà cái cánh này nó rất dài. Nghe đâu bảo là cái chiều dài của cái đôi cánh này nó phải bằng một sân bóng đá, do đó nó hơi võng xuống một tí. Tuy nhiên thì khi chúng ta vẽ thì chúng ta không cần thiết phải thể hiện cái sự võng đấy, bởi vì nó cũng ít thôi. Đối với cái vẽ cái tua bin này, các bạn nhớ là ở góc nhìn như này thì ở bên trong này nó sẽ hơi thụt vào như kia một tí nhé. Các bạn sẽ vẽ nó chừa ra một tí như này, còn bên trong một tí nữa chúng ta sẽ tô màu đen. Chiếc máy bay này đang ở trong tư thế chuẩn bị hạ cánh, do đó các bạn có thể quan sát thấy là trên hình vẽ mình những cái cánh tả ở phía sau ấy, để cản gió này nó đã bung ra như kia, để nó cản bớt cái vận tốc của máy bay để hạ cánh. Mỗi cái cánh tả phía sau này thì nó sẽ có những cái đường gân như này. Những cái đường gân này là để giữ cho cánh tả nó có thể hoạt động, nhấc lên nhấc xuống được.
Ở phần mũi máy bay thì các bạn lưu ý là chúng ta đang nhìn nó ở góc nhìn nó khoảng 3/4. Do đó là cái phần chóp nhọn của máy bay nó sẽ thụt vào trong một tí như này. Các bạn chỉ cần thực hiện đánh tối sáng là được. Đánh tối sáng cái phần bên phía tay phải của cái mũi này cho nó tối hơn một chút là chúng ta sẽ vẽ được cái phần mũi nó chân thực. Giờ chúng ta sẽ nắn nót để tô lại các phần lốp của máy bay cho nó rõ ra như này. Một điều nữa các bạn lưu ý là khi vẽ thì các bạn sẽ vẽ cái cửa của cái càng đáp sau như này nhé. Cái càng đáp sau nó sẽ có một cái cánh cửa để nó mở ra như này để lúc hạ cánh, hoặc khi cất cánh xong thì nó thu cái bánh vào. Do đó chúng ta vẽ một cái cánh như này. Giờ chúng ta sẽ vẽ thêm cái họa tiết trang trí ở trên thân máy bay. Nó bao gồm hai cái đường lượn sóng màu vàng và màu xanh ra trời như này, lượn từ đầu máy bay cho đến phần đuôi. Đoạn này các bạn vẽ, cố gắng vẽ làm sao cho nó lượn thật là mượt nha. Bởi vì cái hình vẽ như này nó rất khó, nó uốn lượn như kia. Tiếp tục chúng ta lại xóa đi những cái phần thừa này để cho cái phần thân máy bay nó sáng lên và điều chỉnh lại những cái nét vẽ. Đối với bạn nào mà vẽ đen trắng thì vẽ như này là chúng ta đã gần xong rồi. Bây giờ các bạn tô phần bụng máy bay nó tối hơn một chút nữa, sau đấy dùng tăm bông để di qua một lượt như này thì là bức tranh chúng ta đã gần như đã hoàn thiện. Tuy nhiên nếu bạn nào sử dụng màu sắc để vẽ thì chúng ta còn một bước nữa để chúng ta mới hoàn thiện được. Đấy, các bạn có thể thấy là đây, nếu vẽ đen trắng thì như này là cũng gần như là nó xong rồi. Các bạn chỉ cần tô đen cái phần tua bin máy này được. Phần này và phần ô cửa kính thì chúng ta cũng tô đen. Ngoài ra còn các phần lốp máy bay nữa thì chúng ta cũng tô đen như vậy. Do là mình sẽ vẽ màu bức tranh này, do đó bây giờ mình sẽ sử dụng màu sắc để mình tô những cái phần nổi bật, những cái dải lụa ở hai bên thân máy bay này. Đấy, các bạn có thể thấy rằng khi chúng ta cho màu sắc vào thì nó sẽ rất nổi bật và chân thực. Nhìn cái là ai cũng biết là AN225. Ngoài ra thì chúng ta có thể trang trí thêm cái phần chữ ở trên máy bay như này. Và ở mỗi cái tua bin động cơ kia thì nó sẽ có hai dải màu xanh và màu vàng đặc trưng của Antonov AN225. Thật ra thì cái máy bay này thì trong quá trình sử dụng thì người ta cũng đã sử dụng rất nhiều cái màu sơn. Tuy nhiên đây là màu sơn cuối cùng của nó trước khi bị phá hủy. Giờ các bạn có thể vẽ thêm hoạt cảnh bên dưới. Ví dụ như đây mình đang vẽ cảnh một hàng cây xanh xa xa như này. Máy bay chuẩn bị đáp xuống đường băng. Như vậy là bức tranh của chúng ta đã hoàn thiện. Nếu các bạn thấy video hay và bổ ích thì đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Vẽ Động Vật để mình ủng hộ mình tiếp tục ra những cái video tiếp theo. Cảm ơn cái sự quan tâm của mọi người rất nhiều. Chúc mọi người có một ngày vui vẻ.